vòng chưa biết để cái ở đâu luôn. Anh Lộc ơi, anh vào mail anh accept cho em cái link YouTube đó. Bảo anh đồng ý là được rồi, có link YouTube. Dạ dạ. Vâng. Anh 123. Lùi vào sâu rồi giữa hai Xin chào mừng các phóng viên nhà báo đã tham dự báo trước trận đấu tranh quân vàng môn bóng đá nam SEA Games 21 và Việt Nam của Thái Lan. Chúng ta sẽ mở đầu chương trình với Bộ trưởng Quốc gia Việt Nam, ông Park Hang-seo. Welcome everyone to the pre-match press conference between Under 23 Vietnam and Under 23 Thailand. We will start the session with Under 23 Vietnam head coach Park Hang-seo. Chúng tôi xin mời câu hỏi đầu tiên ạ. Mọi người xin vui lòng giơ tay để hỗ trợ. Would that be the first question? Please, with the first question, please raise your hand. Xin mời chuẩn bị cho bảng thứ hai của sữa. Ông chuẩn bị như thế nào cho trận đấu này và ông cho rằng là trận đấu với Việt Nam Thái Lan sẽ khác như thế nào so với 5 trận đấu trước đây của chúng ta? Cảm ơn. My question is, what are your preparation for this game, for this final game, and what do you think is the difference between this game and the previous 5 games? Thank you. 내일이 대통령입니다. 내일 대통령입니다. 안경이 나왔습니다. 이건 승리에 대해서 대단한 분들과 고생들이
그런 기회에 그것의 어떤 보답하기 위해서 최선을 다할 것을 약속합니다. 태국은 강력의 후보로 뽑히는 팀입니다. 강력한 우승 후보로 뽑히는 팀입니다. 지금 태국은 5경기에 15득점을 하였고 20점을 하였습니다. 그 20점은 첫 경기 말레이시아의 경기에서 20점이었는데 그거는 태국이 한 명 그냥 나간 이후에 20점을 보였기 때문에 오늘 정확하게 평가할 수 없을 정도로 없는 정도입니다. 그러니까 공격과 수비에 완전한 완벽한 팀이라고 할 수 있습니다. 기록상으로 보면. 근데 팀마다 어떤 강점은 다 있는 것이고, 특히 베트남은 공격수들의 미드필더와 공격수들의 어떤 개인 능력이 아주 뛰어나다고 생각하고 있습니다. 이런 부분을 우리가 어떻게 잘 조직적으로 커버해야 되는지가 그렇게 생각하고 있고, 축구라는 게 꼭 개인 능력도 중요하지만 예측인 환경론도 경기 결과에 많은 변수를 작용하기 때문에 우리는 최대한 민주당에서 우리의 모습을 보여주도록 하겠습니다. Ngày mai thì trận chung kết sẽ được diễn ra, có nghĩa chúng ta chỉ còn một trận đấu nữa thôi. Hiện tại thì tôi biết rằng nhân dân Việt Nam cũng như là người hâm mộ bóng đá đều đang rất trông chờ và kỳ vọng vào đội tuyển. Các cầu thủ của chúng ta thì cũng có một phần áp lực. Tôi nghĩ rằng họ cũng cần phải vượt qua áp lực đó và cố gắng hết sức để giành một kết quả tốt. Về đối thủ Thái Lan thì họ là một đối thủ không hề dễ dàng. Trong 5 trận đã qua họ ghi đến 15 bàn và chỉ để lọt lưới 2 bàn thôi. Và 2 bàn thua của đội Thái Lan là phải nhấn mạnh rằng là nó đến từ cái thẻ đỏ trong trận đấu đầu tiên với lại đội Malaysia. Có nghĩa rằng chúng ta cũng không thể nào mà đánh giá được hoàn toàn, tại vì 2 cái bàn thua đó chỉ nó đến từ cái tình huống bị thẻ đỏ trong trận gặp Malaysia. Về khâu tấn công và phòng ngự, có thể nói rằng đội Thái Lan họ có lối chơi tương đối là hoàn hảo. Tất nhiên mỗi đội thì đều có những điểm yếu khác nhau. Tôi nghĩ rằng đội Thái Lan có nhân tố ở trên hàng công và hàng tiền vệ rất tốt, kỹ năng của các tiền vệ và tiền đạo của đội Thái Lan tương đối tốt. Thế nên chúng ta cần phải có sự tổ chức trong lối chơi để làm sao bộc lót được trong hoàn cảnh. Bóng đá là môn thể thao với nhiều biến số và đặc biệt nó có thể nó không chỉ đến từ kỹ năng cá nhân mà nó còn đến từ sự phối hợp của tập thể. Chúng tôi sẽ cố gắng tập trung hết sức và đạt được kết quả tốt trong trận đấu ngày mai. Tomorrow will be the final match and the last game. Actually, I know that many Vietnamese people and Vietnamese fans expect for tomorrow winning.
and I think that this is give my players many big pressures. But I think they have to try the best to get over the pressures. Related to the Thailand team, it is really not easy to play with them. They score in the last 5 matches. They score 15 goals and lose 2 goals. But that 2 goals they lost in the first match with Malaysia because of the red card. So we can have we cannot give the exactly assessment related to this lost goal. The Thailand team, they have good attacking and also well on the defense. Of course, each team they must have their weak point. So our duty, we must find out the weak point, and we must have a good organization, and the players must support together. In football, we don't know what will happen in tomorrow game, but the most important thing is each player must have focus and tries the best for tomorrow game. Tôi đề nghị ở phía dưới cũng sẽ đề nghị xin mời gọi tiếp theo. Xin chào, tôi là Nguyễn Khang đến từ báo VN Express. Thì trong 4 trận những cái trước ở SEA Games thì Việt Nam và Trung Quốc thì ông chuẩn bị tâm lý thế nào không tổng trước cái đánh ngại lịch sử này? Xin cảm ơn. The question of the reporters is how did you reinforce the mentality of the players before this important game? 처음 듣는 이야기고 또 결승전이랑 부담감이 분명히 저와 선수들 있을 것이고 상대도 회복도 있을 것이고 그렇기 때문에 그 부담감은 저와 우리 선수들이 마인드 컨트롤을 해야 된다고 생각하고 극복해야 된다고 생각하고 있기 때문에 그런 앞에 기록은 옛날 것입니다. 그 옛날 기억을 되살릴 필요는 없다고 생각하고 지금 앞으로 발전되는 모습을 보여야지 옛날 좋지 않은 기억을 그럴 필요가 뭐가 우리한테 도움이 되지. Những thất bại của Việt Nam trước Thái Lan trong những kỳ SEA Games trước đây thì lúc khi đó tôi không gọi là huấn luyện viên trưởng của U23 Việt Nam và những cầu thủ của chúng ta cũng không phải là những cầu thủ đã tham gia vào những trận thua đó. Cần phải nói tên đó là ở SEA Games, kỳ SEA Games trước tại Philippines chúng ta là những người chiến thắng. Về câu chuyện này hôm nay tôi mới được nghe lần đầu tiên về những thất bại của Việt Nam trước Thái Lan ở kỳ SEA Games. Tất nhiên trong bất cứ một trận chung kết nào thì áp lực của tâm lý luôn luôn là điều đó. Tôi cũng như các cầu thủ cũng phải gánh chịu những cái áp lực tâm lý nhất định này. Và tôi nghĩ rằng đối phương họ cũng không khác gì chúng ta, họ cũng gặp phải những áp lực tâm lý thôi. Với những áp lực tâm lý này thì các cầu thủ chúng tôi cần tiết chế
và vượt qua nó. Tôi cho rằng những cái câu chuyện về quá khứ chúng ta cũng không nên quá tập trung hay là suy nghĩ nhiều về nó, tại vì điều quan trọng là những gì xảy ra, điều quan trọng là tương lai, và tôi nghĩ rằng quá khứ không quá quan trọng. Related to the previous loss of Vietnam when we played with Thailand in the SEA Games final, I'm not the head coach at that moment, and also nowadays the players who will play tomorrow game also they didn't play on that last 4 match, so I don't have anything to say about that. And this is the first time I hear about this information. I think that when we play the final games, it's very big pressure for me and for my players. But not only our teams. I think the same things will come to the opponent. So the important thing is we must get over the pressure and we must make the good preparation on the mentalities and everything. The past is the past and we must forward to the future. Xin chào, tôi là biên tập viên Nguyễn Tấn đến từ truyền hình Bình Phước. Tôi có một câu hỏi với nhà bác là chúng ta cách đây ở SEA Games Philippines, SEA Games 30 thì được biết là ông cũng như toàn cộng chịu một áp lực rất lớn cho cái huy chương vàng 60 năm đầu tiên của Việt Nam tại SEA Games. Thì lần này cùng trước trận chung kết, xin ông có thể so sánh cái áp lực đó của ông và toàn đội là như thế nào so với cái SEA Games tại Philippines? Before this, in the SEA Games in the Philippines, you had another pressure for the gold medals in men's football for after 60 years. So could you compare the pressure on that tournament and on this one? Thank you. 필리핀에서 볼 때는 제가 시기게임이라는 것을 처음 해본 여행이었고 또 60년 만에 도전이라는 그런 목표의 설정이 저에게는 심리적 압박과 부담감은 있었습니다. 다행히 우리 선수들이 잘해줘서 목표를 달성하였고 지금은 또 베트남에서 시기게임이 또 열리기 때문에 앞에 시기게임을 경험해본 필리핀에서 경험해서 또는 도움이 되지만 또 베트남에서 우리 홈에서 시기게임이 열린다는 것에 대해서 부담감은 있고 또 감독은 항상 그런 승리의 부담감에 느끼지만 예술이나 훈련이나 감독으로서 부담감은 느끼지만 그게 감독의 해갈 일이기 때문에 최선을 다하였습니다. Hai năm trước thì kỳ SEA Games ở Philippines thì khi đó là lần đầu tiên tôi được tham gia kỳ đại hội, và ở thời điểm đó thì mục tiêu lớn nhất được đặt ra là phải giành được tấm huy chương vàng của mình bóng đá nam sau 60 năm chờ đợi. Với cái mục tiêu đó thì rõ ràng khi ở Philippines tôi
đã có rất là nhiều áp lực tâm lý. Rất may các cầu thủ đã chiến đấu rất tốt và chúng tôi đã đạt được mục tiêu đề ra. Năm nay thì SEA Games tổ chức tại Việt Nam. Có thể nói rằng tổ chức ở Việt Nam thì chúng ta là nước chủ nhà cũng có những lợi thế nhất định. Tuy nhiên thế thì nó cũng đi đôi với áp lực. Dưới tư cách là huấn luyện trưởng thì tôi luôn cảm nhận được cái áp lực của chiến thắng. Nhưng dù sao đó cũng là trách nhiệm của tôi khi ở cái huấn luyện trưởng, đó là luôn phải hướng đến chiến thắng. The last SEA Games in Philippines, this is the first time I enjoy to the SEA Games, and at that moment our target is the gold medal, and of course we face to many big pressures, and it's really lucky that my players they did well their job and we reached to our target. For this SEA Games, we home we play in Vietnam. We have many advantage, but of course, advantage will go together with the pressures. This is my duty, and I think that this is normal. I will try my best with my player. Chúng ta sẽ có câu hỏi cuối cùng xin chuyển sang phần Please go ahead with the last question, please. Tôi Tân Phước, báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh. Xin hỏi huấn luyện viên Park Hang-seo là khi ông dẫn dắt các đội tuyển Việt Nam thì ông cũng đã từng đánh bại họ, chẳng hạn như tại Kings Cup. Rồi sau đó ở vòng loại World Cup thì có những cảnh hòa rất là đẹp. Nhưng từ khi huấn luyện viên Manoban Kim lên làm huấn luyện viên trưởng thì ông ấy dẫn quân Thái Lan từng thắng Việt Nam 2-0 ở bán kết AFF Cup. Thì tôi xin hỏi là huấn luyện viên Park Hang-seo có những nhận xét gì về người đồng nghiệp của đội U23 Thái Lan không? Xin hết. This question is asking about under-23 Thailand head coach Manoban Kim, and especially he has led Thailand to beat Vietnam 2-0 in the AFF Cup quarterfinals. Do you have any regards regarding this? 제가 있는 건 독일의 변인이라고 하는 것입니다. 독일의 변인, 독일의 여기 오셨나요? 그거는 중국에서 오랫동안 중국에서 유명한 사람을 했고 또 베트남에 와서 20년 사이에서 만나고 왔습니다. 그러니까 뭐 누구보다도 태국 선수의 스타일을 잘 생각하는 분이고 또 베트남에서 친구간에 한국 생활을 했기 때문에 베트남 저도 그분의 성향을 제가 AF에서 봤기 때문에 그분의 성향을 그리고 스타일을 알 수 있고 저분 또한 우리 팀에서 보면 그런 어떤 전술적인 부분을 준비했을 때 생각하고 있기 때문에 그런 부분은 서로
지금 현재 경기 스타일로 봐도 뭐 대표팀하고 큰 변화가 없는 그런 선수들을 조사하고 있는 것 같습니다. 우리가 감독이라고 생각합니다. Theo như tôi được biết thì ông ấy là người Brazil, thì huấn luyện viên trưởng của Thái Lan cũng có rất là nhiều kinh nghiệm với các đội bóng ở giải chính nước Thái Lan. Ông ấy cũng từng có quãng thời gian dẫn dắt câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh ở Việt Nam. Tôi nghĩ rằng hơn bất cứ ai hết, ông ấy là một người rất am hiểu về các cầu thủ Thái Lan, hiểu về điểm mạnh của cầu thủ Thái Lan, và cũng có quãng thời gian ông ấy đã làm việc tại Việt Nam, nên tôi nghĩ rằng ông ấy cũng nắm được rất là nhiều về các cầu thủ của chúng ta. Ở giải AFF Suzuki Cup vừa rồi thì đội Việt Nam cũng đã gặp đội Thái Lan, và tôi dự đoán rằng lối chơi cũng như trận đấu sẽ có nhiều điểm tương đồng trong trận đấu ngày mai. Huấn luyện trưởng của đội Thái Lan cũng rất hiểu các cầu thủ Việt Nam, và ngược lại tôi cũng đã nắm được tương đối nhiều về đội Thái Lan. Ông ấy là một huấn luyện giỏi, tôi nghĩ là. As you know that the head coach of Thailand, the Trinity Nation team, is Brazilian. He has many experience with Thailand players because he used to work for many years, and also he has experience in Vietnam League because he used to be the head coach of the Ho Chi Minh clubs. I think this is a very big advantage. He know well from Thailand and also from Vietnam. In the AF Suzuki Cup, we used to play with them, and I think that in tomorrow games will be the same. So I think that he's a good coach. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Good luck. Chúng ta sẽ tiếp tục chương trình báo trước trận là đấu tranh sân vàng với Quốc Nam với trưởng của Thái Lan Alexander Polkin. We commence this press conference session with the under-23 Thailand head coach, Alexander Polking. Please commence with the first question. Chuyển xin mời các phóng viên ảnh ra dịch vụ thông tin để cho các phóng viên có thể hỏi được. Xin mời hai bạn phóng viên ảnh phía buổi số trước. สวัสดีครับคำถามแรกเลยครับก็คือขอถามเรื่องสภาพความพร้อมของทีมก่อนว่าตอนนี้หลังจากลงเล่น120 นาทีกับอินโดนีเซียไปนักเตะในทีมกลับมาพร้อมที่แล้วก็อีกคำถามนึงครับก็คือการลงเล่นกับเวียดนามในครั้งนี้ครับที่ผ่านมาเราเล่นกับแฟนบอลในสนามแต่ว่าแฟนบอลก็อาจจะเชียร์ไทยบ้างเชียร์ทีมอื่นบ้างแต่ครั้งนี้การที่เราลงเล่นเราจะเจอกับแฟนเวียดนามทั้งหมดจะมีการรับมือกับความกดดันตรงนี้ยังไงครับ Okay, so the first question or matter is how is the condition of the team after 120 minutes in the semi-final? And the second question is, of course, we played before another group game semi-final with the full stadium, but the fans, of course, some fans are supporting Thailand, but now we're in the final. All the fans will be supporting Vietnam. Are you prepared for the team to cope with the pressure?
câu hỏi của phóng viên Thái Lan dành cho huấn luyện viên là bây giờ tình trạng của các cầu thủ đồng đội đang như thế nào và ông đã có các chiến lược gì xây dựng lối chơi. Trước đây thì là có nhiều vận động viên đã ủng hộ đội tuyển Thái Lan, bây giờ khi vào chung kết thì họ đã và đang ủng hộ đội tuyển Việt Nam nhiều hơn. Ông có ghi nhận gì với áp lực này? Okay. First, about the under 20 minutes, clear. It's not easy to play 3 days later after under 20 minutes, but at least Vietnam is in the same situation. So I believe that makes them equal. We will be a little bit tired, but they also will be a little bit tired. So I don't see that as an advantage for that situation. ก็ข้อแรกก่อนนะครับเรื่อง 120 นาทีที่เราเพิ่งเล่นไปรอบรองก็แน่นอนสำหรับทีมเราแล้วสำหรับทีมเวียดนามก็ผ่านเกม 120 นาทีมาด้วยกันเพราะฉะนั้นในเรื่องความล้ามันก็พอๆกันนะก็ไม่ได้มีใครได้เปรียบไม่ได้มีใครเสียเปรียบนะเพราะฉะนั้นเราก็พร้อมนะครับ Đầu tiên tôi muốn khẳng định được là trận đấu chung kết này sẽ không dễ dàng. Bản thân đội tuyển Thái Lan đã thi đấu 120 phút và đội tuyển Việt Nam cũng vậy. Cả hai đội là trong tình thế vô cùng khắc nghiệt trước trận chung kết gặp nhau và thông tin được là Tây và đội tuyển Thái Lan không phải đang ở trong một cái tư thế có lợi và đội tuyển Việt Nam cũng vậy và đây là một cái trận vô cùng ngang bằng. Second question is yes, Vietnam is clear favorite for that game because not only because they have 40,000 passionate people helping and cheering and supporting them for 90 minutes. They are playing at home. The stadium will be full. That is of course a big advantage, but not only because of that. They had also the best preparation. They have all the players. They camp for 100 days. We camp for 1 day. But yeah, it's a final. It's a big game. Of course, we came that far and now we want to win. We are underdogs in this situation, but we are a good underdog. That's it. We will put the fight in. We have a history in the tournament. We have good players. But yeah, it will be a very, very tough game for us because of all the reasons that I just mentioned. ในเรื่องคำถามที่สองนะในเรื่องของเกมที่จะต้องเจอกับแฟนบอลเต็มสนามนะในนัดชิงนะแน่นอนแฟนบอลของเวียดนามก็มาเชียร์กันด้วยแพชชั่นเต็มที่อยู่แล้ว 40,000 คนนะในสนามนะซึ่งก็ทำให้เขาได้เปรียบอยู่แล้วการที่เขาได้เป็นเจ้าภาพบวกการที่เล่นในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นก็ได้เปรียบประโยชน์เขาแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เหตุผลนั้นเหตุผลเดียวนะเขาก็ต้องถือว่าเป็นเต็มหนึ่งนะเพราะว่าการที่เขาได้เต็มทีมมา100 วันนะเต็มทีมเพื่อเล่นชุดที่ดีที่สุดที่เขาสามารถเลือกได้เลยชุดใหญ่ชุดเล็กมาร่วมซ้อมด้วยกันแล้วก็สามารถเลือกได้มีเวลา100 วันเต็มในการเตรียมทีมเนี่ยเปรียบเทียบกับเราซึ่งเตรียมทีมกันมาแค่วันเดียวเนี่ยมันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าที่บอกว่าเต็มก็เพราะว่าเขามีเหตุผลเหล่านี้ช่วยเขาแต่ว่าสำหรับเราแล้วเราก็พร้อมนะพร้อมในแง่ที่ว่าเรามีทีมที่ดีแล้วก็เรามาถึงรอบชิงแล้วเพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อมั่นเต็มที่นะในผู้เล่นของเราในทีมของเราว่าเราสามารถเก็บชัยชนะแล้วก็คว้าเหรียญทองได้ในนัดนี้นะครับ Rõ ràng tôi thấy Việt Nam là trong đội tuyển ưa thích của giải đấu năm nay. Họ có hơn 40.000 cổ động viên cứng ở sân vận động, cổ vũ và tiếp lửa cho họ qua thi đấu sân nhà với ở giải đấu mà họ đang tổ chức. Họ có những sự chuẩn bị tuyệt vời trước trận đấu này. Tất cả cầu thủ đang ở trong thể lực sung mãn nhất và thích hợp nhất để thi đấu trận đấu chung kết. Chúng tôi hiểu được là trận đấu này rất lớn. Tuy nhiên thì chúng tôi luôn luôn khát khao chiến thắng và mặc dù chúng tôi có không nhiều ưu thế như tuyển Việt Nam nhưng mà chúng tôi với tự tin với sự chuẩn bị tốt nhất và với dàn cầu thủ tốt nhất và đây là một trận đấu khó. Tuy nhiên là chúng tôi đang sẵn sàng thi đấu.
Tôi cho hỏi cái máy quay tăng cao cao kia là đặt như nào nhé. Rồi, xin mời anh di chuyển tới dưới. Xin mời câu hỏi tiếp theo. Please go back to the next question, please. Chuyển mic là khu giấy giữa. Và thứ hai. Alo, tôi là Quốc Bình đến từ báo Thanh Niên. Tôi xin hỏi ông là Thái Lan đang có một phong độ ghi bàn rất là tốt ở vòng bảng và đã hòa Indo ở bán kết, thì liệu ông có tự tin vào sức mạnh hàng công của ông trước Việt Nam trận chung kết này không? Xin cảm ơn. So my question to the head coach is, Thailand is having a great performance in the tournament this year. You have had a draw game with Indonesia in the group stage, and with that sharp offense and attack, do you believe that you have great confidence before this final game? Thank you. Okay. ก็ทางด้านสื่อเขาถามมาว่าพวกเรากำลังมีทัวร์นาเมนต์ที่ถือว่าดีมากนะเราเล่นเกมลุกได้อย่างดีแล้วก็มีเกมรับที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเรามีผลงานที่ดีในทัวร์นาเมนต์นี้คือว่ามันทำให้เราพร้อมนะครับสำหรับรอบชิง Yeah, I'm happy with the semi-final. I think we played a very good game, and it was a difficult game. Indonesia is a good team, as I said, and we managed to win. And I believe the final will be more difficult, as I said, because of the fans. The fans from Vietnam will help Vietnam a lot, and the thing will be how can we cope with that pressure? How can we take that 40,000 people against us as a motivation to be confident enough to say, look, that is the game that I want to play. I am a football player because of games like that. And there I have to show that it doesn't matter how much pressure, you need to get that confidence and just play what you can. Play your football. We have many good players in the past year, in the history of Thailand, that exactly in these games they show how good they were. And now we have a very young squad. They will have that difficult game in front of them, but I'm really confident that they can do it. Because I believe they are good enough to cope with that pressure and just enjoy the game, enjoy the crowd, enjoy the atmosphere, but bring your quality. Put it into the field, your fighting spirit and your football quality, because they are good players. And if they can cope with that, we have a chance. ก็แน่นอนแล้วในเกมรอบรองที่เจอกับอินโดนีเซียเป็นเกมที่ยากแต่ว่าเราก็ช่วยกันจนผ่านมาได้พอถึงรอบชิงก็แน่นอนสิ่งที่ทำให้เวียดนามได้เปรียบก็ต้องเป็นแฟนบอลอยู่แล้วนะแฟนบอลทีมคนที่เชียร์คู่ต่อสู้ของเรานะซึ่งสำหรับเราแล้วเรามีประวัติศาสตร์หรือว่ามีสถิติที่ดีกับรายการนี้นะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าน้องๆจะใช้จุดนี้เป็นแรงจูงใจเป็นแรงผลักดันต่อหน้าแฟนบอลที่เชียร์ตรงข้ามเราอยู่เนี่ยช่วยให้มีสติที่ดีแล้วมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะที่จะเชื่อมั่นในฟุตบอลที่เราเล่นอยู่ที่ทำให้เราเล่นฟุตบอลที่ดีทำผลงานได้ดีจนถึงรอบชิงได้เนี่ยต้องมีสติที่ดีที่นิ่งแล้วก็แข็งแกร่งพอที่จะเล่นในรอบชิงให้ได้กับแฟนบอลทั้ง 40,000 คนนี้แล้วก็เขาก็เชื่อมั่นในผู้เล่นของเราว่ามีคุณภาพพอมีจิตใจสติที่แข็งแกร่งพอนะที่จะทำให้เราผ่านเกมนี้ไปได้ด้วยดีนะ Tôi rất mong chờ trận đấu này. Tất nhiên trước khi đó đấu với đội tuyển Indonesia là đội tuyển mạnh. Tuy nhiên thì tôi mong chờ rất nhiều áp lực và rất nhiều khó khăn khi thi đấu với đội tuyển Việt Nam ở trận chung kết. Câu hỏi lớn đặt ra được là làm sao có thể đối đầu được với sức ép gây ra bởi hơn 40.000 cổ động viên tại sân nhà của đội tuyển Việt Nam. Trong trường hợp như thế này thì tôi luôn luôn tự nhủ là tôi luôn luôn hướng đến những trận đấu
với tầm cỡ như thế này và luôn mong được là thể hiện được chính mình, thể hiện được lối chơi bóng đá của mình, thể hiện được sự tự tin của mình và bất kể những khó khăn và áp lực. Và tôi mong được là các cầu thủ của tôi khi mà tôi chuyển đạt họ cũng thể được sự tự tin đó. Đội hình của Thái Lan là đội hình mang đến giải đấu này là một đội hình trẻ và tôi mong được là với sự nhiệt huyết đó của họ có thể đối đầu với những thử thách và những khó khăn. Và tôi luôn luôn nói họ rằng là hãy đối đầu với những sự áp lực và tận hưởng của không khí tại sân vận động với hơn 40.000 khán giả, tận hưởng lối chơi bóng đá của mình, và đó là cách để họ có thể đối đầu được với các sức ép và thể hiện được chất lượng của đội chơi của họ. Do thời gian công tác nên câu hỏi tiếp theo đã đặt ở cuối cùng và chúng tôi sẽ dành sự ưu cho phóng viên của Thái Lan. Due to limited time, the next question will be the final question, and it will be reserved for a Thailand reporter.ขออนุญาตสอบถามมาโน่นะครับหลังจบเกมอินโดนีเซียมีนักฟุตบอลไทยโดนถล่มในทีเรื่องโซเชียลนะก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่ามาโน่มีมาตรการยังไงก่อนเกมนัดชิงครับแล้วตัวมาโน่กับโซเชียลได้ติดตามกันบ้างไหม After the Indonesia games, we had a lot of our players under attack from some fans, Indonesian fans, in the social media that their account is blocked or many abusive comments. What did you do, or what did you tell the players to do after that? Sau trận đấu với Indo thì có nhiều cầu thủ của đội tuyển Thái Lan có va chạm và có tương tác với các fans của Indo, thì ông đã dặn dò cầu thủ gì để đối phó với tình huống như thế này? Cảm ơn. Look, I believe that is unfortunately the dark side of the internet. People behind their keyboards, they can do whatever they want, and it's very difficult to control. I believe the majority of the fans from Indonesia are very good fans and support their team all the way. You cannot control that. It was a tough game. Was very stressful last 5 minutes, where again I don't think anyone has had a good behavior, not our players, but also not the Indo players. Some red cards, some yellow cards. Sometimes in the game like that, it's very difficult to control the emotions, but at the end of the game should be finished. You see the players from Indonesia, from Thailand, that after 5 minutes the game finished, they are already giving the hand to each other, hugging each other. Nobody likes to lose, and I understand that it's also the frustrating feeling that you have after you lose, and I hope that when it will be our time to lose, that we will also try to behave better than that, because winning and losing belongs to the game, but we get, of course, a little bit angry or angrier than usual when we lose. But I don't want to say that this is the Indonesian behavior. I really believe that it's just some people that did that, but the majority of the people can come down after the game and analyze the game or analyze exactly what happened in that minute, and they will see that there is, in my opinion, no reason to insult anyone so badly that IG accounts or Facebook accounts need to be blocked. It's just my opinion. โอเคครับอยากให้เข้าใจว่าเป็นเกมที่ตึงเครียดเป็นเกมที่สูสีแล้วเป็นที่เต็มไปด้วยอารมณ์นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมระหว่างเกมมันก็เป็นเกมที่ดุเดือดซึ่งก็เข้าใจกันได้นะแต่ว่าแฟนบอลอินโดนีเซียส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนบอลที่มีแพชชั่นมีแฟนบอลที่ดีนะหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นด้านมืดของอินเทอร์เน็ตซึ่งเราไม่สามารถควบคุมมันได้มันก็ต้องมีอยู่แล้วแฟนบอลที่เป็นเข้ามาแล้วก็เป็นพวกคีย์บอร์ดแค่พิมพ์คีย์บอร์ดพิมพ์ด่าคนนู้นด่าคนนี้
เอางั้นนะโดยไม่เผยตัวเองนะซึ่งสิ่งพวกนี้มันมีอยู่ทุกที่นะแล้วก็ควบคุมไม่ได้เพียงแต่ว่าเขาก็คิดว่ามันก็ควรจะต้องเข้าใจหน่อยนะเพราะว่าในสถานการณ์เกมแล้วมันก็ไม่มีใครที่อยากจะแพ้นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะในโลกโซเชียลเราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็คิดว่ามันก็เกินไปนะเพราะสุดท้ายแล้วถ้าดูนักบอลที่เล่นกันทั้งสองทีมพอต่อสู้กันในเกมแต่พอจบเกมก็จับมือกันนะแล้วก็ให้ความเรียกว่าอะไรซัพพอร์ตกันนะหลังเกมนะที่มันต้องมีผู้แพ้แล้วก็ต้องมีผู้ชนะซึ่งแต่ว่าในโลกโซเชียลมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็มันก็เป็นด้านเรื่องของอินเทอร์เน็ตไปแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุม Tôi tin là bây giờ điều không may là đây là mặt tối của internet. Tôi tin được là các cổ động viên Indo phần lớn họ đều rất ủng hộ và luôn luôn hỗ trợ đội tuyển của mình khi đi đấu quốc tế. Và trận đấu đó là một trận đấu khó khăn với cả hai bên. Tuy nhiên thì tôi không nghĩ được là các cầu thủ Indo và cả các cầu thủ Thái Lan đều có ác ý với nhau. Rất nhiều thẻ đỏ, rất nhiều thẻ vàng trong trận đấu thì tôi khẳng định được là rất khó có thể kiểm soát được cảm xúc của mình. Tuy nhiên từ sau trận đấu thì các cầu thủ Thái Lan và cầu thủ Indo đã bắt tay, đã ôm và có dành cho nhau sự tôn trọng lớn nhất. Tôi hiểu được là cái áp lực của việc mà mình có thể dễ không kiểm soát cảm xúc khi mà tình thế nó không rơi phía mà mình muốn. Tuy nhiên thì là tôi cũng tin được là chỉ có một vài cổ viên quá khích của Indo đã có những hành động không đúng mực và phần lớn là đều bình tĩnh và phân tích trận đấu những gì là mình sai, những gì mình đúng và có thể làm tốt hơn lần sau. Và với ý kiến của tôi thì bóng đá là sự là một môn thể thao đẹp và luôn dành sự tôn trọng với nhau nên là có thể là gắn kết lại giữa bóng đá nên được là tôi tin là chúng ta nên kiểm soát cảm xúc của nhau và nên để cho bóng đá đẹp hơn những gì mà nó đã mang lại cho chúng ta. Xin cảm ơn. And just to finish, guys, I believe that we should not be worried about that now. We really need to focus in the game because we have a very difficult game ahead of us tomorrow. I can only repeat that. Vietnam stopped the league, the V-League for 4 months. They got all the best players from their squad together in a fantastic training center that they have here. Coach Park could choose any player from this first team. He chose 3 of the best players. They have a good fighting spirit. They have 40,000 people fighting and cheering them. And this is what we need to focus now. How to overcome that difficulty now. How to hold that pressure and play good football. And the rest should not be now our focus. Again, it happened in the social media finish. We have a very, very difficult task tomorrow. สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราฝากทิ้งไว้ก็คือเรื่องพวกนี้เรื่องโซเชียลมันเป็นเรื่องที่รบกวนจิตใจเรื่องนอกสนามเราต้องตัดมันออกไปให้หมดนะอย่าไปเสียมาที่เรื่องพวกนี้เพราะว่าเรามีอุปสรรคเรามีเป้าหมายที่สำคัญรออยู่ในเกมพวกนี้ในการที่เจอคู่แข่งที่ดีของเวียดนามมีทีมที่หยุดลีกไป4 เดือนทีมที่มีเวลาเตรียมทีม100 วันทีมที่โค้ชฟ้าไม่มีโอกาสเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดจากการที่ชุดใหญ่มาซ้อมในชุดเล็กทั้งหมดแล้วก็เลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดมา3 คนจากนั้นถูกกับที่เขามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแฟนบอลอีก40,000 คนมีเจ้าบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเป้าหมายของเรามากกว่าที่ต้องช่วยให้จิตใจเราแข็งแกร่งแล้วก็เน้นเล่นฟุตบอลที่เรารู้ว่าเราเล่นได้แล้วก็ทำผลงานให้ได้ดีในเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ Để tôi có thể đặt góc kết thúc câu hỏi này thì điều chúng ta không nên đây là điều chúng ta không nên lo lắng và điều chúng ta nên tập trung vào là trận đấu ngày mai và đối với đội tuyển Việt Nam. Tôi muốn nói là đội tuyển Việt Nam là một đội tuyển đang có phong độ rất tốt. Họ là những cầu thủ với thể lực vô cùng sung mãn và có nhiều kinh nghiệm thi đấu ở các giải quốc tế. Huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ chọn ra 3 cầu thủ với kinh nghiệm tốt nhất ở trong đội hình và chúng ta được có áp lực được gây ra bởi hơn 40.000 cổ động viên nhà của Việt Nam luôn luôn sẵn sàng cổ vũ đội tuyển Việt Nam. Cho nên câu hỏi lớn đặt ra bây giờ và chúng tôi tập trung vào nhất là làm thế nào để vượt qua được cái áp lực này. Tôi hiểu được là ảnh hưởng của mạng xã hội trên chúng ta. Tuy nhiên thì là câu hỏi lớn nhất và điều chúng ta tập trung là trận đấu với tuyển Việt Nam ngày mai và tôi rất mong chờ điều đó. Thank you so much.